Hi, xin chào anh em, lại là tôi, Sub Game đây. Anh em thân mến, trong một năm có cả nghìn con game ra mắt cũng chưa hết, chứ chưa nói đến chơi. Nhiều thế thì để tìm một tựa game hay, đúng gu là quá khó. Và để mấy ông không phải mất thời gian đi mày mò thì tôi đã làm việc đó rồi. Top những tựa game mobile free với đồ họa sang xịn mịn, gameplay không gây buồn ngủ, đủ các thể loại, sẵn sàng cho anh em chiến tới bờ tới bến luôn. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giỏi như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Mở bát, mời em cùng hòa mình với cuộc phiêu lưu bất tận cùng những chú rồng ngộ nghĩnh trong Dragon Dream Era of Avenger. Đây là một tựa game nhập vai cổ xưa có yếu tố chiến lược mô phỏng xây dựng. Game có đồ họa 2D đi kèm tạo hình nhân vật đậm chất anime, ngộ nghĩnh đáng yêu, bắt mắt. Câu chuyện game bắt đầu tại vùng đất Raphael thần thoại. Loài rồng thân thiện một thời đã trở thành nạn nhân của một loài nguyền độc ác quay lưng lại với loài người. Nhiệm vụ của anh em là phải phá bỏ loài nguyền và giải thoát những sinh vật hùng vĩ này. Gameplay của Dragon Dream Era of Avenger thân thuộc, dễ chơi và rất thú vị. Nếu như tới giờ anh em vẫn chưa biết chọn game nào để cày thì đây chắc chắn là tựa game không thể bỏ lỡ. Game hiện có ở khu vực EU, anh em có thể fake IP sang một số quốc gia như Anh, Đức, Pháp để tải game. Tiếp theo là một tựa game nhập vai đấu thể tướng Silver and Blood RPG. Phải nói đây là một tựa game khiến cộng đồng sôi sục vì không có một thông báo nhá hàng nào trước. Game cứ thế xuất hiện và ra mắt phiên bản thử nghiệm closed beta khiến cho cộng đồng hàng loạt các anh em game thủ đã phải đi du học bằng cách fake IP để tải game về trải nghiệm ngay. Trong game, anh em sẽ được hóa thân thành chủ nhân của một tòa lâu đài đang suy sụp và nhiệm vụ của anh em là tập hợp các đồng minh và thuộc hạ để xây lại lâu đài. Điểm ấn tượng nhất của Silver and Blood chính là phần đồ họa 3D đặc sắc và tạo hình của các nhân vật vô cùng chi tiết và tỉ mỉ. Các nhân vật được thiết kế theo phong cách Gothic độc đáo cùng với chủng tộc Vampire, từ đó tạo ra những hình mẫu vô cùng đẹp mắt. Hiện game Silver and Blood vẫn còn ở giai đoạn closed beta nên số màn chơi sẽ bị giới hạn và sẽ được mở khóa thêm mỗi ngày. Nếu là một game thủ đam mê dòng game nhập vai kỳ cựu và thích các nhân vật có tâm hồn to tròn thì đây chính là một sự lựa chọn hợp với anh em rồi. Tiếp tục là tựa game Battlecross. Đây là một tựa game MOBA mobile do NC Soft Corporation phát triển và hiện game vẫn chưa ra mắt chính thức. Battlecross sở hữu nền đồ họa 3D cùng tạo hình nhân vật lấy cảm hứng từ thần thoại Bắc Âu vô cùng ngộ nghĩnh, đáng yêu. Hiệu ứng chiến đấu mượt mà có thể sánh ngang với những tượng đài game MOBA khác như Liên Quân Mobile hay Tốc Chiến. Mỗi trận đấu của Battlecross sẽ gồm 30 người. Thời lượng mỗi hiệp chỉ kéo dài tối đa là 8 phút và anh em phải làm sao để tồn tại trong thời gian ngắn ngủi này. Phải nói rằng với sự đầu tư chỉn chu và liên tục cập nhật các chế độ chơi thì Battlecross thật sự là một đối thủ nặng ký trong cuộc đua game MOBA đấy. Và như đã nói, game vẫn chưa ra mắt chính thức nên anh em cùng chờ đợi nha. Anh em thân mến, chủ đề Tam Quốc luôn là chủ đề hot để các nhà làm game khai thác và mới đây, để tránh các thể loại game Tam Quốc treo đầu dê, bán thịt chó, nhắm lừa người chơi và hút máu thì hai ông lớn Koei Tecmo và Nexon Company đã hợp tác để cho ra Dynasty Warrior M. Vẫn chưa có nhiều thông tin mới về tựa game này, nhưng nhìn những bức hình được nhá hàng trước thì nhiều fan cho rằng game sẽ thuộc thể loại nhập vai chiến thuật. Sẽ có hơn 50 nhân vật đến từ 5 phe phái khác nhau để anh em có thể chiêu mộ. Bên cạnh đó sẽ có tận 13 bản đồ đại diện cho 13 sự kiện nổi tiếng trong Tam Quốc. Mỗi bản đồ dự kiến sẽ có 40 màn chơi với những kẻ địch khác nhau. Game hiện vẫn còn trong giai đoạn úp mở để tăng tính tò mò của mấy thằng thèm game như tôi. Nhưng với hai cái tên uy tín ở trong làng game thì anh em hoàn toàn có thể yên tâm vào chất lượng của Dynasty Warrior M. Cùng theo dõi Sub Game để cập nhật thêm nhiều thông tin mới nhất về siêu phẩm Tam Quốc này nha. Tiếp theo là cái tên Arknight Enfield. Đây là một tựa game thuộc thể loại RPG. Trong game, em sẽ nhập vai vào nhiều nhân vật khác nhau và nhiệm vụ chính của anh em là lãnh đạo một đội ngũ đặc vụ chuyên nghiệp của Enfield Industry, thực hiện nhiệm vụ khám phá, chinh phục những miền đất mới và khôi phục các công nghệ bị mất, cũng như khai phá những bí mật ẩn trong những tàn tích bị bỏ hoang. Game sở hữu đồ họa 3D vô cùng ấn tượng, đặc biệt phần hình ảnh được chăm chút tỉ mỉ vô cùng chân thật và sống động. Địa hình của hành tinh chủ yếu là cát, hoang mạc và đồi núi, tạo cảm giác như đang được khám phá thế giới khắc nghiệt ở trong tác phẩm Dune, hành tinh cát. Các nhân vật nữ trong game được thiết kế theo phong cách anime kết hợp cyberpunk đẹp mắt, quyến rũ nhưng cũng không kém độ cool ngầu. Hiện game vẫn chưa ra mắt chính thức, anh em có thể đăng ký trước trên TapTap hoặc trang chủ của game. Tiếp tục là tựa game nhập vai hành động chân thực Building and Fighter. Đây là game hành động dựa trên thực tế, anh em có thể trải nghiệm những pha hành động gay cấn diễn ra trên các tòa nhà có thật ở Hàn Quốc. Điểm đặc biệt được chú ý và khiến tựa game mobile này trở nên khác biệt đó chính là xây dựng một bản đồ chân thực, sẽ có hàng tỷ địa điểm, khu vực thực tế xuất hiện ở trong game. Thậm chí có thể mở rộng quyền kiểm soát các tòa nhà dựa trên bản đồ thế giới thực nhờ định vị GPS. Game sở hữu đồ họa theo phong cách hoạt hình 3D với giao diện điều khiển dễ sử dụng, nhân vật đa dạng, tha hồ lựa chọn và mỗi nhân vật đều có những tính cách riêng biệt. Rất tiếc phải nói với anh em là hiện game vẫn chưa có thông báo thời gian phát hành chính thức. Có điều game đang mở đăng ký trước tại Hàn Quốc, anh em tham khảo nha. Tiếp theo là một tựa game nhập vai chiến thuật được đánh giá rất tích cực từ cộng đồng game thủ và đó là Reverse 1999. Game sở hữu một câu chuyện rất có chiều sâu.
Vào năm 1999, khi nhân loại đang chuẩn bị bước sang kỷ nguyên mới thì một cơn bão kỳ lạ xuất hiện và đưa mọi thứ trở về với những năm 1920. Sự kiện này được gọi là Reverse. Game sở hữu nền đồ họa 2D được xây dựng theo phong cách anime độc đáo, cùng với đó là vẻ đẹp cổ điển của châu Âu vào thế kỷ 20 sẽ khiến cho anh em choáng ngợp thật sự luôn. Và nếu anh em đã từng trải nghiệm qua các tựa game chiến thuật thẻ bài khác thì sẽ không quá xa lạ với cơ chế chiến đấu ở trong Reverse 1999. Sẽ có 3 loại thẻ bài khác nhau trong game, gồm có tấn công, buff và debuff. Mỗi vòng đấu, anh em sẽ có 2 lượt hành động. Khi 2 lá bài giống nhau đưa ra cạnh nhau, chúng sẽ hợp nhất và trở thành một lá bài cao cấp hơn. Hiện tại, em có thể tải game ở trên CH Play hoặc App Store. Thứ 8 lại là một tựa game MOBA, Arena of Fate. Game MOBA thì khi nãy sau game tôi cũng nhắc qua rồi nên không nhắc lại nữa nha. Quay trở lại với bối cảnh ở trong Arena of Fate được lấy cảm hứng từ Record of Ragnarok. Con người và các vị thần sẽ phải tham gia vào một trận đấu 5 vs 5 trên đấu trường Vigrid. Anh em sẽ được tùy ý chọn một trong các nhân vật tham gia vào các trận đấu. Arena of Fate dù được coi là tân binh trong dòng game MOBA nhưng lại sở hữu đồ họa không kém bất kỳ đảng anh nào đi trước. À mà thôi, khen nhiều thì anh em lại bảo lố nên đoạn này anh em tự cảm nhận nha. Ngoài ra, tựa game Arena of Fate sẽ có duy nhất một máy chủ để anh em trổ tài sâu kỹ năng. Đồng thời, anh em cũng có thể trải nghiệm game ở bất cứ đâu với cơ chế đa nền tảng. Thế này mà không chiến thì có lỗi với cuộc đời quá. Ok, và sau 3 năm phát triển, hoàn thiện, tựa game chiến thuật chiến tranh đa văn hóa Era of Conquest đã ra mắt. Câu chuyện ở trong game Era of Conquest kể về một nhóm các lãnh chúa đã sa ngã từ các nền văn minh khác nhau, đang cố gắng đòi lại danh dự của họ bằng cách mở rộng vương quốc, xây dựng liên minh, triệu tập các anh hùng lịch sử và tuyên bố chiến thắng mới cho thị tộc. Phải nói với anh em là trong game không có bán VIP, không bán tài nguyên, nói lời vĩnh biệt với pay to win luôn. Lối chơi của game dựa trên chiến lược và trải nghiệm thi đấu công bằng. Anh em sẽ không thể mua bất kỳ tài nguyên nào để giúp thúc đẩy trò chơi và quân đội. Chơi thế mới gọi là chơi chứ. Uy tín cho anh em tải về cày chưa nào. Và cuối cùng là siêu phẩm SRPG, chủ đề robot chiến đấu khoa học viễn tưởng lấy bối cảnh tương lai gần, Mecharacy. Điểm ấn tượng nhất trong đồ họa của Mecharacy tới từ những robot chiến đấu khổng lồ. Những con máy khổng lồ này được thiết kế cực kỳ chi tiết, mỗi linh kiện đều là minh chứng của kết tinh công nghệ cao. Vừa đa dạng trong chủng loại, tạo hình cho phép tự do tùy chỉnh đầu, tay, chân. Lối chơi của game là sự kết hợp của thể loại cờ nhân phẩm với chủ đề chiến tranh và robot. Anh em sẽ giữ vai trò là người chỉ huy với nhiệm vụ để điều khiển trận chiến. Trong game, anh em sẽ theo chân biệt đội lính đánh thuê mang tên Chito Logistics để đối phó với nhiều thế lực khác nhau trên thế giới. Hiện anh em có thể tải game qua TapTap, Bilibili hoặc bản giả lập. Ok, và vừa rồi là top những tựa game mobile free đáng chơi nhất năm. Game hay nhớ ủng hộ tôi một like, một subscribe nha. Video hôm nay đến đây thôi, chúc anh em chơi game vui vẻ. Yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'm a big